nè. Nhiều quá. Cái này là 10, còn lại nhỏ là 7.000. Không 937. Vừa mẹ mà nói nữa. Nha. 2, 9. 2 cây mì. Đã thấy gì không? Thôi mình sẽ ủi ha. Ok. Đã thấy gì là ủi đây? Con hái quả này rồi. Con hái quả trên tay rồi. Ai con không ơi. Rồi. Rồi. Đây mẹ lấy con. Có hái bên này con. Đây quả này. Wow, ở dưới chung đó. Bự quá mà. Rồi. Hết cho hổ vậy luôn. Đi con. Mẹ con hái cái bộ được rồi. Ok, rồi mình đi con. Wow. Ở đây có được rồi. Ở đâu trong con? Ở dưới cho con. Rồi đi con. Con đi vô trong máy ngồi đi con. Mẹ con ngồi đây với mẹ. Con ngồi đó cho máy nha. Dạ. Mẹ hái xíu mình ra chợ bán. Dạ. Kim ơi, mẹ cho con ổi này con. Mẹ cho con ổi nè. Dạ, con cảm ơn. Ổi ngọt đấy ha. Dạ. Ngon. Ok, mình đi hái nha. Dạ. Ok.
giờ mình ra chợ bán nha. Mẹ hái một bông hoa sen nha. Bông hoa sen đây. Con nè. Rồi, mình đi đi. Nữa, quay đây nhiều rồi. Bữa nãy nó quay rồi. Bán này mấy tháng nay là đồ bắt á. Cái này là 10, còn lại nhỏ là 7.000. Ký hơn 10.000. Dạ, được không? Quả quả không à? Quả chén không đó. Ổi xuống là ổi này được không? Ổi này là nó ngọt nhưng mà nó mềm. Mềm hơn ổi này. Cái này 10.000 hả? Dạ. Đó là ổi hữu hồi này một con này. Dạ. Cái này cái không? 10 cái. Đủ cho đó, còn gì hết. Bạn này qua mà bán luôn mà. Bán à. Cô mua ổi cô. Cái số mấy? 0937. Đi ra. Dạ. Dạ 7.000. Ổn này. Ở vậy tự nhiên nó lên cho. Đây là một tử rồi. Dạ ngọt cô. Vừa mà bán được 2.000 sợ sợ. Vừa bán được mấy này. Hay để con mẹ ra nha. Cái đường đẹp gái à. Ở đẹp gái à. Đâu nè. Dạ rồi, con ăn thử coi ngọt không? Ngọt không? Nãy con ăn thử rồi cô có thấy ngọt. À, Cái nàng này nó quên. Ở lông đâu mà. Già này. Hỏi bao nhiêu rồi mẹ? hay cô lấy hết luôn. Đây. Dạ không, cái này không nguyên vị. Đã ghê á.
Rồi. Rồi, ok con, cho ăn không? Xe con, xe cho ngồi. Ở này bán 10 ngàn như vậy? Rồi, 8 ngàn. 7 ngàn nha. Dạ. Này mua về ép uống à. Cái nhỏ nhỏ này nha 5 ngàn. Mua hết luôn. Nha. Rồi, mua hết thì nhỏ được. Bỏ vô luôn anh chứ đủ hai cái. Sáu chứ bảy mẹ mà nói nữa 6 chứ. Đi lên con. Đi ra hả? Nó bán ổ quay. Cầm tay mẹ đi. Rồi đi. Đi qua tập cái bánh này nha. Đi sao cái đó hả? Con đi qua hết xa nha. Rồi đi. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, chín, 10. Đau quá. Con không muốn đau nữa. Ráng chép luôn hả? Không, đó là Wow. Nâng chân lên mẹ coi nè. Nâng chân lên. two, three. Một, one, two, three. Thấy chưa? Let's go. Rồi. Để đi chơi. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Không chơi. Rồi đi chơi trò khác. Chơi cho bay. Cái chạy đi đâu vậy? Ngon không? Nó ngọt mà giòn đúng không?
Cho Kim một miếng rau nè. Ngon nè. Ngon hả? 2 kg mì, 5 kg 5 nắp lẩu. Có ổi ăn nha. Ổi ngon quá. Hai đứa qua lấy ổi ăn nè. Dạ dạ. Ừ. Dạ, cho con một miếng. Đây. Rồi, chị đang ăn nha. Chua ngọt ngọt. Ừ. Bự luôn.